Nếu chiếc xe của chúng ta bị mất phanh khi đang lao dốc, thì phản xạ đầu tiên chắc chắn là tìm cách đạp phanh thất mạnh hoặc là đánh lái để ghi nó lại bằng mọi giá. Đó là bản năng sinh tồn cơ bản rồi. Nhưng mà nghĩ thử xem, nếu đó không phải là một chiếc xe ô tô, nếu đó là một chiếc tiêm kích phản lực nặng 37 tấn vừa lao xuống mặt bong của một siêu tàu sân bay, và xui xẻo thay, nó trượt khỏi sợi cáp hãm đà. Lúc đó mà đạp phanh thì đúng là một bản án tử hình. Chính xác. Thao tác sinh tồn đầu tiên trong tình huống đó tuyệt đối không phải là phanh. Nó là lút cán tay ga. Bắt buộc phải đẩy tay ga lên mức tối đa để động cơ gầm lên với chế độ đốt sau ngay khi bánh xe vừa chạm đất. Kiểu, nếu không làm thế thì khối kim loại khổng lồ đó sẽ lao thẳng xuống đại dương luôn. Quá trình mà phi công phải đi ngược lại hoàn toàn với bản năng sinh tồn thông thường đó. Trong thuật ngữ hàng không người ta gọi là bolter, nôm na là hiện tượng trượt cáp. Và đó thực ra chỉ là một trong vô số những quy tắc vật lý khắc nghiệt đang vận hành từng giây, từng phút trên một trong những cỗ máy chiến tranh phức tạp nhất hành tinh. Đúng vậy. Ý tôi là siêu tàu sân bay USS Abraham Lincoln, định danh CVN-72. Chuẩn luôn. Một thành phố nổi lớp Nimitz với hơn 37 năm phục vụ. Tàu này nặng tới 104.000 tấn và chở theo sinh mạng của 5.000 con người lênh đênh trên biển. Thế nên, chuyến hành trình đi sâu ngày hôm nay của chúng ta sẽ tập trung vào tâm điểm của cỗ máy này. Chúng ta sẽ xem cách hàng nghìn con người phối hợp giữa sự hỗn loạn. Tôi đã tổng hợp hàng loạt các nguồn tài liệu, từ cuốn sổ tay hướng dẫn bay NATOPS nổi tiếng khắt khe, đến các bản tin quân sự cập nhật và cả những thước phim chân thực ghi lại từ góc nhìn thực địa nữa. Nghe hấp dẫn đó. Mục đích là để giải mã cơ chế vận hành từ bề mặt bong bay ầm ĩ xuống đến tận hầm neo tối tăm. Nhưng trước khi bắt đầu thì cũng cần lưu ý rõ ràng một chút. Về vấn đề bối cảnh đúng không? Đúng rồi. Trong các tài liệu hôm nay có nhắc đến chiến dịch Operation Epic Fury tại khu vực biển Ả Rập và Vịnh Oman. Việc nhắc đến các địa danh và chiến dịch này hoàn toàn là dựa trên các bản tin được trích xuất để làm bối cảnh thực tế cho cường độ làm việc của tàu thôi. Chúng ta tiếp cận mọi thông tin hoàn toàn dưới góc độ kỹ thuật, tổ chức và con người. Một cách khách quan nhỉ? Không đứng về hay ủng hộ bất kỳ phe phái chính trị hay quân sự nào cả. Hoàn toàn đồng ý. Vậy thì điểm khởi đầu hợp lý nhất có lẽ là bề mặt đường băng rộng 4,5 mẫu Anh của con tàu, nơi được ví như ngọn giáo tiên phong. Chuẩn. Mọi sự chú ý luôn dồn vào đội hình tiêm kích. Trong mấy đoạn băng ghi hình mà tôi xem bắt đầu bằng cảnh bầu trời xanh ngắt, đại dương bao la, rồi một chiếc FA-18E Super Hornet cầm rú lấy đà. Nó xé gió lao khỏi mũi tàu và ngay lập tức kéo theo một luồng hơi nước khổng lồ cuộn lên. Lúc đầu tôi còn lầm tưởng đó là khói xả của động cơ cơ. Nhiều người nhầm cái đó lắm. Nhưng thực chất đó là hơi nước từ hệ thống máy phóng. Mấy người lính hay gọi âu yếm nó là Fast Cats, những chú mèo béo. Tôi có xem qua thông số của cái Fast Cat này. Việc đẩy một khối lượng 37 tấn từ 0 lên xấp xỉ 290 cây số một giờ chỉ trong chưa đầy 3 giây trên cái quãng đường chỉ bằng một sân bóng đá thực sự là một bài toán ép sung rùng rợn đối với vật liệu luôn. Khủng khiếp đúng không? Cơ chế đằng sau hệ thống Fast Cats này là sự kiểm soát áp suất cực đoan. Sâu bên dưới mặt bong có các nồi hơi khổng lồ liên tục tích tụ áp suất hơi nước vào bình chứa. Khi người chỉ huy áo vàng trên bong dứt khoát ra hiệu lệnh di chuyển máy bay, một cái van xả khổng lồ mở ra trong tích tắc. Và toàn bộ lượng hơi nước đó bung ra. Đúng rồi, nó đẩy một piston khổng lồ dọc theo rãnh máy phóng. Kiểu khối lượng của máy bay sẽ quyết định lượng áp suất cần thiết. Nếu tính toán sai dù chỉ một chốt thôi nha, máy bay hoặc là sẽ bị xé toạc càng trước do lực giật quá mạnh, hoặc là sẽ không đủ lực nâng và rơi thẳng xuống biển ngay khi rời mũi tàu. Wow, và anh biết không, một độ tối đa của dây chuyền này lên tới 4 máy bay được phóng đi mỗi phút lận đó. Trong video có cả cảnh cái lưới chắn luồng phản lực, hay còn gọi là JPD, nó bật mở lên để bảo vệ đội ngũ áo xanh đang hỗ trợ chiếc tiêm kích ngay phía sau. Không có cái lưới đó thì luồng khí xả nhướng chính mọi người trên bong mất. Thật sự là một khúc tráng ca của cơ bắp và máy móc. Nhưng mà khoan, hãy quay lại với thao tác bolter mà chúng ta nhắc đến ở đầu đi. Các đoạn video quay từ góc nhìn của dân thường trên tàu hàng ở biển Ả Rập đã bắt được khoảnh khắc thót tim này. Chiếc Super Hornet lao xuống, bánh xe chạm bong nhưng móc đuôi lại không bắt được cáp hãm. Tại sao họ lại không thiết kế một đường băng dài hơn một chút, hoặc là có một hệ thống phanh khẩn cấp kiểu lưới rào để giữ máy bay lại? Tại sao lại bắt phi công phải đánh cực sinh mạng bay vọt lên như vậy? Câu hỏi hay đó. Vấn đề nằm ở trọng lượng và động năng.
trọng lượng và động năng là hai rào cản vật lý không thể phá vỡ. Việc hãm tốc độ từ 240 cây số một giờ xuống không trên một quãng đường chưa đầy 120 mét, nó tạo ra một động năng khổng lồ có thể xé nát bất kỳ hệ thống phanh ma sát nào bánh xe. Kiểu như phanh xe đứt luôn á. Đúng thế, sợi các thép dày 2 inch trên bong thực ra không hoạt động đơn lẻ đâu. Hãy nghĩ thế này, nếu quăng một quả tạ 37 tấn xuống dốc, chúng ta không thể chặn nó bằng một bức tường được. Chắc chắn là vỡ tường. Phải dùng một hệ thống dây thun khổng lồ để giảm chấn từ từ. 4 sợi cáp trên bong thực chất được kết nối với một hệ thống xi lanh thủy lực khổng lồ giấu dưới hầm. Khi máy bay móc trúng cáp, hệ thống thủy lực này sẽ bị kéo giãn ra, đẩy chất lỏng qua một van tiết lưu để chuyển động năng thành nhiệt năng. Nó hãm máy bay lại một cách mượt mà nhất có thể để không làm đứt đôi thân máy bay á. Ồ, hiểu rồi. Tức là nếu không móc được vào cáp, lực quán tính lúc đó quá lớn và quãng đường còn lại là quá ngắn để bất kỳ hệ thống phanh tĩnh nào đó tác dụng. Nếu phi công chần chừ đẩy ga, lực nâng không đủ, máy bay cạn đường băng và chìm. Việc lút cán tay ga là để kích hoạt lực đẩy cực đại, lợi dụng hiệu ứng mặt đất để máy bay vọt lên, làm lại một vòng lặp mới. Chính xác. Và yếu tố then chốt ở đây chính là kỷ luật tâm lý của phi công. Ngay cả khi họ tin chắc rằng mình đã móc trúng cáp rồi nha, tay họ vẫn tự động đẩy ga lên tối đa một cách vô thức. Kể cả khi móc trúng rồi á? Đúng vậy. Nếu cáp giữ chặt lại, lực của các thủy lực sẽ chiến thắng lực đẩy của động cơ, máy bay sẽ dừng lại. Đó là một thiết kế chấp nhận rủi ro, động cơ gầm rú để đảm bảo tính mạng trong trường hợp trượt. Đỉnh thật. Nhưng mà có một khía cạnh khác của sự nguy hiểm mà các sổ tay hướng dẫn bay NATO chỉ ra, và nó hoàn toàn không liên quan đến việc cất hay hạ cánh nha. Anh đang nói đến hệ thống vũ khí đúng không? Chuẩn. Bầu trời có thể vắng lặng những chú ong bắp cày, nhưng hệ thống phòng thủ trên tàu thì không bao giờ ngủ. Cận cảnh dọc mép tàu là các tháp pháo phòng thủ tầm gần Phalanx CIWS trắng toát nằm hướng ra đại dương. Và ngay trên bề mặt bong lộng gió, các nhóm thủy thủ áo xanh, áo vàng vẫn thường nằm rạp xuống, ngắm bắn qua điểm ruồi của súng trường chiến thuật M4 để huấn luyện. Sự cảnh giác được mài giũa mỗi ngày mà. Nhưng tôi thấy nguy hiểm đáng sợ nhất không đến từ súng đạn đang nổ, mà đến từ những thứ vũ khí đang nằm im lìm cơ. À, ý anh là những quy định khắt khe trong sổ tay về việc xử lý đạn dược trên bong lộ thiên đúng không? Chính nó. Sổ tay cấm tuyệt đối việc xử lý đạn dược khi có báo điện từ trong bán kính 5 hải lý. Nhưng chi tiết làm tôi ám ảnh nhất là về cái giao thức ITL, Intended Target Launch. Cái đó thì gai người thật. Phải không? Khi một chiếc tiêm kích mang theo tên lửa Harpoon hoặc bom lượn SLAM, nếu phi công bật công tắc kích hoạt mục tiêu, tức là ITL, nhưng sau đó lại không bắn, thì một phản ứng hóa học không thể đảo ngược đã được kích hoạt bên trong quả tên lửa rồi. Kiểu cục pin nhiệt bên trong dung dịch điện phân đã nóng chảy. Đúng, nó nóng chảy và sinh ra điện áp liên tục, cấp đủ điện để kích hoạt động cơ tên lửa trong suốt 35 phút tiếp theo. Và nguy hiểm hơn nha, nó giữ cho các khối hỏa thuật phóng tên lửa trong trạng thái trực trở phát nổ thêm tận 2,5 giờ đồng hồ nữa. Tưởng tượng việc gỡ bỏ khối vũ khí mang tín hiệu ITL đó trên một bong tàu đang tròng trành, bao quanh bởi sóng định từ của vô số hệ thống radar. Đó thực sự là một thách thức cực đại về mặt quy trình an toàn. Chúng ta thường có định kiến là vũ khí chỉ sát thương kẻ thù, nhưng trong môi trường cực đoan này, bản thân vũ khí là một quả bom nổ chậm đối với chính những người đang mang nó. Một tia lửa tĩnh điện nhỏ gọn từ ma sát quần áo cũng có khả năng vô tình kích nổ. Nó giống như là mình bưng một bình pha lê chứa đầy nitroglycerin đi qua một sân trượt băng bị nứt nẻ. Đúng rồi, mà xung quanh lại có hàng chục người đang trượt với tốc độ cao nữa chứ. Chả trách mọi hoạt động tải đạn hay tháo hộp đạn tống đều bị giám sát gắt gao bởi những người mặc áo đỏ sọc đen thuộc bộ phận Ordnance Safety. Biển cả mới là kẻ thù nguy hiểm nhất chứ không phải quân địch đâu. Đội ngũ Ordnance Safety chính là hiện thân của kỷ luật thép. Nhưng khoan, đố anh biết thứ phá hủy nhiều động cơ phản lực nhất và gây nguy hiểm cận kề nhất trên cái sàn đáp 4,5 mẫu Anh đó là gì? Bật mí là không phải vũ khí hay đạn dược nha. Chắc chắn là FOD rồi. Cuộc chiến chống lại vật thể lạ, Foreign Object Damage. Tôi có thấy đoạn clip. Chao ôi, hàng chục thủy thủ dàn hàng ngang sát cánh bên nhau, tay lăm lăm mấy cái chổi lớn. Họ cọ rửa từng cm mặt bong ướt đẫm bọt xà phòng. Thậm chí có cả mấy anh phóng viên chiến trường mặc áo xanh lá, ôm ống kính tele, ghi lại khoảnh khắc đó nữa. Đội ngũ này bị cấm tuyệt đối việc đội mũ trần không có quai thắt chặt, hay là để một chiếc bút lỏng lẻo trong túi áo.
Nghiêm ngặt vậy luôn à? Có lý do cả đấy. Hãy hình dung cơ chế hoạt động của một động cơ phản lực đi. Ở lực đẩy tối đa, nó hút một lượng không khí khổng lồ vào các lá chắn tu bin làm bằng hợp kim titan, quay ở tốc độ hàng chục nghìn vòng một phút. Giờ thử tưởng tượng nếu một chiếc ốc vít nhỏ xíu hay một mảnh nhựa từ mấy cái hộp các tông hậu cần hoặc chỉ một chiếc rẻ lau bị hút vào đó. Thì ốc vít sẽ va đập ở vận tốc siêu thanh đúng không? Đúng vậy. Nó làm gãy một lá tu bin. Lá tu bin bị gãy đó sẽ văng ra, cắt đứt hàng loạt các cánh quạt khác. Chỉ trong 1/10 giây, cái động cơ trị giá hàng triệu đô la đó biến thành một quả lựu đạn khổng lồ tự nổ tung từ bên trong, phóng vô số mảnh kim loại sắc lẹm, xé toạc thân máy bay và bất cứ ai đứng gần đó. Một hậu quả thảm khốc dây chuyền chỉ từ một con ốc rơi trên sàn. Quá kinh khủng. Điều đó cũng giải thích cho sự hiện diện liên tục của các thủy thủ mặc áo tím đội ngũ phụ trách nhiên liệu. Lúc đầu tôi thắc mắc tại sao họ luôn phải cầm theo những chiếc xe hút dầu rò rỉ. Hóa ra là do nhiên liệu phản lực dính trên mặt thép của bông tàu, mà kết hợp với sự trong tranh của sóng biển nữa, nó sẽ triệt tiêu hoàn toàn lực ma sát. Trơn trượt ở mặt đất thì té đau thôi, chứ trơn trượt trên bông tàu sân bay đồng nghĩa với việc có thể trượt thẳng vào luồng xả phản lực cực nóng, hoặc là bị cuốn thẳng ra đại dương. Tử thần đó. Nhắc đến mổ áo, chính sự nguy hiểm đa chiều này đòi hỏi một hệ thống phân vai cực kỳ rành mạch qua cái vũ điệu cầu vồng. Ngoài áo đỏ sọc đen, vũ khí và áo tím nhiên liệu, thì còn áo xanh lá điều khiển cáp hãm đà, áo xanh dương phụ trách chèn lốp hay xích, và áo trắng là y tế với an toàn, đúng không? Một hệ thống tổ chức đáng kinh ngạc. Ban đầu tôi cứ nghĩ với công nghệ hiện đại thời nay, 5.000 con người này sẽ liên lạc với nhau qua tai nghe không dây hay bộ đàm tích hợp trong mũ bảo hiểm gì đó. Nhưng khi đứng giữa cái dàn hợp xướng của động cơ phản lực xả hơi và máy phóng gầm rú, thì tiếng hét hoàn toàn vô nghĩa. Bộ đàm chắc chắn cũng nhiễu loạn. Làm thế nào để những người áo vàng, mấy người hoa tiêu điều phối chính không làm đội hình trở nên rối loạn khi vung vẩy tay ra hiệu cho hàng chục chiếc máy bay cùng lúc? Đó là nghệ thuật của sự tĩnh lặng trong tiếng ồn á. Sự tồn tại của thành phố nổi này phụ thuộc hoàn toàn vào một ngôn ngữ hình thể được quy chuẩn hóa tối đa. Mỗi cử chỉ vung tay, gập khuỷu tay hay thậm chí là độ nghiêng của ngón cái đều tương ứng với một mệnh lệnh duy nhất. Không thể nào hiểu sai được. Thế ban đêm thì sao? Tối thui thì sao mà thấy tai? Vào ban đêm, họ thay thế bàn tay bằng những thanh đèn huỳnh quang phát sáng, gọi là Stubby Ones. Ánh sáng từ mấy cây gậy vẫy đó vẽ lên không trung những quỹ đạo chính xác, báo hiệu cho phi công biết khi nào tăng ga, khi nào bung lưới chắn GBD. Trong cái thế giới ồn ào đến thủng màng nhĩ đó, sự im lặng của hệ thống ký hiệu tay lại mang sức mạnh tuyệt đối. Thật sự là một màn trình diễn đỉnh cao. Khá thú vị là ở trên mặt bong đầy gió này, mọi thứ đều là những chuyển động chính xác cao, xoay quanh các hệ thống cảm biến và radar tối tân. Nhưng khi bước sâu xuống bụng tàu, mọi công nghệ số dường như nhường chỗ cho sức vóc con người và vật lý cơ bản. Anh đang nhắc tới khu vực hầm xích neo, buồng Foxhole đúng không? Chuẩn luôn. Đoạn phim dưới hầm neo mang đến một sự tương phản đáng kinh ngạc. Tôi cứ đinh đinh mọi hoạt động neo đậu của một cỗ máy thế kỷ 20 sẽ được điều khiển bằng một nút bấm trên màn hình cảm ứng từ đài chỉ huy chứ. Nhưng thực tế thì hoàn toàn khác. Trong không gian kín bưng đó, mấy anh thủy thủ đội mũ cứng màu xanh, mồ hôi nhễ nhại, đang hợp sức vận hành các công tắc tại bảng điện và quấn những sợi dây thừng buộc tàu cỡ lớn. Nó gợi nhớ đến hình ảnh buồng máy ướt đẫm mồ hôi của các tàu hơi nước thế kỷ 19 hơn là một căn cứ quân sự chứa nguyên phi đội tàng hình luôn á. Phải vậy thôi. Khối lượng 104.000 tấn tạo ra một thách thức cơ học khổng lồ. Những mắt xích neo bằng thép nguyên khối trải dài trên sàn hầm Foxhole, nó nặng hàng trăm pound mỗi mắt. Dù có được hỗ trợ bởi hệ thống tời cơ khí Capstan đi nữa, việc điều khiển tốc độ thả, khóa dây xích và dẫn hướng dây thừng hoàn toàn cần đến sức mạnh cơ bắp và sự đồng điệu tuyệt đối của nhóm thủy thủ. Dưới đó cũng có một người quản lý đội mũ vàng đứng liên tục ra ký hiệu tay dứt khoát y như trên bom vậy. Cảm nhận, chỉ cần một nhịp kéo chật choạc thôi, hoặc một cá nhân buông lỏng lực tay, sợi xích thép khổng lồ đang chịu lực căng hàng ngàn tấn đó có thể trượt và giật tung lại giống như một chiếc roi da khổng lồ. Sự so sánh bằng chiếc roi da của anh rất chuẩn xác để mô tả cái hiện tượng whip trong kỹ thuật cáp treo đó. Nó có thể cắt đứt bất cứ thứ gì trên đường đi của nó, dẫn đến tai nạn chết người ngay trong tích tắc. Đây là lý do tại sao khái niệm đồng điệu tuyệt đối lại quan trọng đến vậy. Con tàu này là một chuỗi mắt xích liên kết chặt chẽ. Sự vĩ đại của radar mảng pha hay tên lửa thông minh trên bông hoàn toàn có thể bị vô hiệu hóa nếu một liên kết ở hầm xích neo bị lỗi trong lúc cập bờ. Vừa nói đến cập bờ,
Nhịp điệu của sự căng thẳng thực sự đổi chiều khi con tàu lướt qua vùng nước nông hẹp hay đi vào những khu vực tiềm ẩn rủi ro. Bức tranh phản chiếu lúc này thật kỳ lạ. Bên ngoài thì mặt bông tĩnh lặng, máy bay xếp gọn gàng mép tàu. Trên cao là người lính gác bận áo giáp chống đạn đứng bất động cạnh khẩu súng máy hạng nặng 50 cal, hướng mắt về chân trời có các tòa nhà cao tầng. Trông có vẻ yên bình, nhưng bên dưới những hành lang tối tăm của con tàu có một đội ngũ đang ở mức cảnh giác cao độ nhất. Đó là lực lượng kiểm soát thiết hại, Damage Control. Mấy cái bóng người bọc thép xuất hiện dưới hầm. Họ đội mũ bảo hiểm đỏ có tấm chắn mica trong suốt, cõng trên lưng bình dưỡng khí nặng trịch đang hối hả mở các vách ngăn cửa bọc thép, đúng không? Đúng vậy, họ chính là tuyến phòng thủ cuối cùng và sống còn nhất, bộ phận Crash and Salvage. Có một sự mỉa mai đến gai người trong những trang tài liệu hướng dẫn nha. Những người lính áo đỏ này đứng ở nơi sâu nhất dưới mực nước biển, xung quanh họ là hàng triệu khối nước của đại dương. Nhưng rủi ro mà họ luyện tập chống lại hàng ngày, cái thứ làm họ sợ hãi nhất lại là fire, ngọn lửa. Tại sao lại sợ lửa đến vậy? Sắt thép thì đâu có dễ cháy. Sắt thép thì không đốt cháy, nhưng nó dẫn nhiệt siêu việt. Khi một ngọn lửa bùng phát ở một khoang chứa, lớp vỏ thép sẽ biến các khoang lân cận thành một lò nướng khổng lồ. Chưa kể nhiên liệu rò rỉ, đạn dược tàng trữ và vô số dây cáp điện cao thế, khiến cho mọi ngọn lửa trên tàu sân bay đều có tiềm năng trở thành đám cháy cấp độ thảm họa. Và nước biển thông thường thì không thể dập tắt nhiên liệu phản lực được. Chính xác, nước chỉ làm cái lớp dầu nhẹ đó nổi lên và lan rộng hơn khắp các khoang thôi. Vậy họ dập lửa bằng cách nào dưới cái không gian chật hẹp đó? Họ dùng bọt AFF, Aqueous Film Forming Foam. Đội áo đỏ liên tục diễn tập việc kéo các ống bọt này dọc theo các hành lang chật hẹp. Lớp bọt này hoạt động bằng cách trải một lớp màng bao phủ bề mặt nhiên liệu, lập tức cắt đứt nguồn oxy và làm nguội bề mặt luôn. Sự túc trực và những buổi diễn tập kiệt sức dưới hầm ngầm của đội này là minh chứng cho một học thuyết tối thượng. Nếu hỏa hoạn lan đến kho vũ khí, toàn bộ hệ thống phòng không Phalanx hay đội bay Super Hornet trên kia cũng hoàn toàn vô nghĩa. Nhìn lại chuyến đi này, chúng ta bắt đầu từ bầu trời chói chang với những luồng phản lực uy lực, đi xuống mặt bong trơn trượt, vật lộn với những vật thể nhỏ nhoi như chiếc ốc vít, rồi kết thúc ở sâu dưới lòng tàu, nơi những thủy thủ có khi cả tháng trời không thấy ánh nắng mặt trời đang trực chiến với ngọn lửa. Cuối cùng, cỗ máy quân sự này thực chất là một tuyệt tác về mặt tổ chức xã hội và kiểm soát rủi ro. Đúng vậy. Bạn có 5.000 con người, với chuyên môn và nền tảng hoàn toàn khác biệt, nhưng họ vận hành trơn tru như một cơ thể sinh học duy nhất. Bài học ở đây vượt xa hỏi ranh giới quân sự. Nó là sự khẳng định về sức mạnh của cấu trúc, sự phối hợp nhóm và niềm tin vào đồng đội. Thực ra thì các sổ tay hướng dẫn bay, những quy định khắt khe về việc cấm đội mũ lỏng lẻo hay là quy trình gỡ pin vũ khí ITGL, tất cả đều không được viết ra từ lý thuyết suông đâu. Chúng được đúc kết từ những tai nạn, hay nói cách khác là được viết bằng máu của những người đi trước. Hệ thống phân chia màu sắc, ký hiệu tay, ngôn ngữ biểu tượng tồn tại là để loại bỏ hoàn toàn khoảng trống của sự suy đoán. Giữa đại dương, suy đoán đồng nghĩa với thất bại. Sự phân tích chặt chẽ đó đưa tôi đến một suy nghĩ cuối cùng, và tôi muốn để ngỏ câu hỏi này cho quý vị thính giả cùng tự ngẫm nghiệm. Suốt hành trình này, chúng ta thấy một cỗ máy thép tối tân vẫn phải nương tựa vào hàng ngàn con người bằng xương bằng thịt. Từ cái váy tay của người Hoa Tiêu áo vàng trong màn đêm ồn ào, đến trực giác của phi công quyết định lút cán tay ga trong 1/10 giây trượt cáp sinh tử. Một sự gắn kết không thể tách rời. Nhưng hiện tại, làn sóng tự động hóa và trí tuệ nhân tạo đang tiến sâu vào mọi lĩnh vực. AI có thể xử lý dữ liệu nhanh hơn, không bị mỏi mệt, không bị phân tâm. Liệu một hệ thống máy móc vô tri, dù thuật toán có hoàn hảo đến đâu, có thể thay thế được ánh mắt giao tiếp giữa sự sống và cái chết không? Liệu nó có thể sao chép được bản năng sinh tồn, thứ giác quan thứ 6 mà con người sở hữu khi đối mặt với ngọn lửa bùng lên trong không gian hẹp, hay quyết định phá vỡ quy tắc để cứu lấy đồng đội trong tình huống hỗn loạn chưa từng có tiền lệ? Đó là một câu hỏi lớn về ranh giới giữa máy móc và con người. Đúng vậy, đó là ranh giới mong manh giữa một siêu máy tính hoàn hảo và một cỗ máy sống mang tâm hồn của 5.000 con người. Hãy tiếp tục quan sát thế giới xung quanh với một sự tò mò không giới hạn, vì ngay cả trong khối thép lạnh lẽo nhất, yếu tố con người vẫn luôn là đáp án phức tạp và vĩ đại nhất. Cảm ơn mọi người đã đồng hành và hẹn gặp lại trong những chuyến hành trình khám phá tiếp theo.
you need to take a rest. Modify and regress, and I'll try to do. Exhale, bringing the belly button to the spine. That right side. Inhale towards the center. And exhale. Bend graciously and drive those hips back towards the room. 8. Imaginary stuff like this time. High lunge on the right side. Inhale, scoot those arms up.